Một vị giảng sư lên phải giảng, phải thực hành giáo lý Như Lai, chứ không phải là dựa theo kinh sách. Kinh sách ai nói chẳng được, quan trọng ở người tu Phật. Người tu Phật là ở thực hành. Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Chúc cô chú, anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một clip của thầy Thích Trúc Phương rất là hay, và con chia sẻ clip này đến với cô chú, anh chị và các bạn cùng xem với con nhé. Có những vị giảng sư họ lên giảng, họ không biết là họ giảng lấy cái giáo lý từ đâu, mà họ nói các ngài nói nhân quả nó không đúng vào đâu, làm cho một số người ta hoang mang, rồi khi đó lên đổi thừa này đổi thừa nọ, làm cho Phật tử không biết, nên họ quay ngược lại Phật pháp, Phật giáo, họ phỉ báng chúng ta. Lỗi này tội gian là lỗi về hàng tu sĩ. Chúng ta lên giảng, một vị giảng sư lên phải giảng, phải thực hành giáo lý Như Lai, chứ không phải là dựa theo kinh sách. Kinh sách ai nói chẳng được, quan trọng ở người tu Phật. Người tu Phật là ở thực hành, chứ không phải là học thuộc kinh điển. Cô chú, anh chị và các bạn có đồng ý với thầy Thích Trúc Phương không ạ? Thầy Trúc Phương nói có những vị giảng sư lên giảng lấy giáo lý từ đâu mà nói về nhân quả, nó không có đúng vào đâu, làm cho các Phật tử hay là người dân hoang mang. Để con tổng hợp một số bài giảng về nhân quả của một số thầy cho mọi người nghe lại nhé. Nhân quả thứ nhất, những cái người kiếp này làm tà hồ thì do kiếp trước đi chiến tranh, đốt nhà người ta để giết giặc, nên kiếp này làm thợ xây lại nhà cho người ta. Nhân quả thứ hai, thời tiết nóng theo cái nóng mà sống, thời tiết lạnh theo cái lạnh mà sống. Nếu mà thời tiết nóng mà ta mở máy lạnh, hay là thời tiết lạnh mà ta tắm nước nóng, thì chúng ta quá ác, vì đi ngược lại tự nhiên của trời đất. Nhân quả thứ ba, người hát karaoke nhiều thì khi chết trở thành ma câm. Nhân quả thứ tư, nằm võng thì mất hết phước, vì khi nằm võng gác cái chân lên cao, đưa cái chân lên cao, hay là đưa cái chân ra ngoài, coi như đó đạp lên đầu, đạp lên mặt những người qua đường, nên bao nhiêu phước đổ xuống sông, đổ xuống biển hết. Nhân quả thứ năm, ham đi du lịch nhiều cũng bị mất phước. Cái công ty du lịch nào tạo ra những cái chuyến đi du lịch, đi chơi, đi ăn uống nhiều, thì công ty đó dần dần sẽ bị phá sản. Những cái người ham đi chơi, ham đi du lịch thì sau này sẽ nằm ở một chỗ, vì nhân quả không cho người ta đi tiếp. Nhân quả thứ sáu, nếu mình đem 2 bao xi măng hay là 200 bao xi măng đem đến để xây chùa, thì khoảng 20 kiếp sau thì nhà mình sẽ là nhà 2 tầng. Còn nếu chúng ta bỏ tiền lo hết tất cả để xây một ngôi chùa, thì kiếp sau chúng ta sẽ trở thành đại gia nhà đất, buôn bán nhà đất rất là thành công. Nhân quả thứ bảy, nếu mình có một cái nhà đó mà ở sát bên chùa, thì chúng ta cúng luôn cái nhà đó cho chùa luôn, rồi kiếm chỗ khác mà ở, một cái chòi nào đó để ở, rồi sau này kiếp sau hay là con cháu sẽ rất là giàu có, phước sẽ đến rất là nhiều luôn. Nhân quả thứ 8, những người nào mà bị lở miệng hay là ung thư miệng là do kiếp trước thích đi câu cá. Nhân quả thứ 9, cúng tiền mệnh giá thấp là phỉ báng Phật pháp, nên sẽ bị mất phước, không gặp được may mắn. Nhân quả thứ 10, người bị mất ngủ do uống cà phê nhiều, nên những người nào mà trồng cà phê sẽ bị mất ngủ theo, là do gieo nhân nào thì gặp quả đó. Tại vì người trồng cà phê làm cho những người uống cà phê bị mất ngủ, nên quả nhân lại đó cũng bị mất ngủ luôn. Sau khi con liệt kê qua một cái số bài giảng về nhân quả của các thầy giảng thì cô chú, anh chị và các bạn thấy hợp lý không? Con không biết là các thầy lấy cơ sở nào mà thuyết giảng được như vậy. Thật sự nhân quả không thể suy luận theo kiểu như vậy được. Các thầy không thể lấy cái kết quả nào đó và suy ngược lại cái nguyên nhân mà không có cơ sở hay là quá trình nghiên cứu cụ thể. Chẳng hạn như kiếp này là bị cái này,
là do kiếp trước làm cái việc kia, không có cơ sở gì cả. Nói ra nó rất là mơ hồ, làm cho các Phật tử lo lắng và hoang mang. Tại sao chúng ta không nói về nhân quả hiện hữu? Chẳng hạn như trồng cây chanh thì sẽ nhận được quả chanh, nuôi gà thì sẽ có trứng gà, ăn thịt nhiều sẽ bị gút, uống nhiều nước ngọt sẽ có nguy cơ bị suy thận. Đôi khi giảng nhân quả như vậy á thì nó lại dễ hiểu hơn, và từ đó các thầy nên chú tâm về giảng về đạo đức làm người, đạo đức làm con, đạo đức làm cha mẹ, đạo đức làm vợ chồng. Đạo Phật hay là bất kỳ cái đạo nào cũng dạy người ta về đạo đức làm người. Đạo đức làm người mới là quan trọng. Cha con đánh nhau, anh em mất hòa đánh nhau, học sinh đánh thầy cô giáo, vào tù ra tội, tất cả đều là do thiếu đạo đức cả. Vậy để giảm bớt cái tình trạng trên thì nên chú tâm vào giảng về đạo đức, dạy về đạo đức. Thí dụ những nhà sư phạm tội thì cần phải trừng trị đích đáng, thí dụ đuổi ra khỏi chùa, chấm dứt sự tu hành. Cho nên rất nhiều nhà sư bị phạm tội, nào là cờ bạc, rượu chè, thậm chí còn hư hỏng hơn, phá giới, nhưng cũng chỉ bị trách khiển một cách rất là bình thường và không coi đó là tội. Nó rất nguy hiểm. Đã đến lúc chúng ta không thể chờ giáo hội Phật giáo xét kỷ luật của mình, mà chúng ta phải đưa vấn đề này vào pháp luật. Kẻ nào lợi dụng mê tín dị đoan để lừa đảo công chúng thì kẻ phải trừng trị, không chỉ trong chùa chiền với nhau, mà là phải trừng trị hình sự trước pháp luật. Cho nên cái điều này, mê tín dị đoan hôm nay không những bớt đi mà lại còn nặng nề hơn cả thời chiến tranh chống Mỹ. Thời chiến tranh như thế, nhưng tôi không thấy ai lợi dụng mê tín dị đoan để kiếm tiền bao giờ. Nhưng mà đến hôm nay thì tự nhiên lợi dụng mê tín dị đoan, lợi dụng lễ hội, lợi dụng chùa chiền để kiếm ăn thì quá kinh khủng, đến nỗi mà dân chúng bức xúc. Cho nên lúc chúng ta phải đưa hình sự vào xử lý những vấn đề tôn giáo. Video của con đến đây là hết rồi. Cô chú anh chị và các bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ con để con có động lực ra video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo. Chiêm ngưỡng một người đàn ông hết đỗi bình thường nhưng vô cùng vĩ đại. Một nhân vật đặc biệt, một phiên bản tối thượng của giới hạn mà có lẽ phải tính bằng ngàn năm trong dòng chảy lịch sử mới có được. Một ngôi sao sáng trong bầu trời dành cho những con người kiệt xuất và đỉnh cao nhất. Một tấm gương để tất cả phải dõi theo, kính trọng và ca ngợi. Sẽ còn đó nhiều kẻ với tâm nặng tham cầu, ham danh hám lợi đến điên cuồng sân si, dốt nát, ghét bỏ và chê bai. Hay vẫn còn những người yêu mến vị ấy một cách sai lạc không đúng đắn. Và đầy những kẻ tâm hạn hẹp, tư duy ngắn ngủi vẫn luôn hỏi rằng ông ấy có dạy cho ai cái gì mà tất cả lại gọi là thầy. Tôi có học được cái gì đâu mà tôi phải gọi là thầy. Vậy xin thưa với các bạn, nó thật sự đơn giản. Không phải ông ấy không phải là thầy, mà chính các bạn không đủ cả nhận thức cơ bản để làm học trò. Tại sao hàng triệu con người gọi vị ấy là thầy? Vì đơn giản họ học được thứ trí tuệ và giá trị mà bạn chưa đủ năng lực để hấp thụ mà thôi.